hồi đi lạc đã tìm thấy được cái gọi là Moi Moi restaurant ở con đường vào sau nó lại. I know that the bowl here is quite big. That's why I should order two, not three, because with very big meal. But you're cooking right at your table, and as soon as they're cooked, they're off the grill and on a plate. Chúng mình đang di chuyển đến một nơi mà chồng mình đã dày công nghiên cứu để tìm kiếm cho bữa trưa ngày hôm nay. Đó là một nhà hàng organic. Nhà hàng này chuyên phục vụ các món liên quan đến gà nuôi hữu cơ một cách tự nhiên ở giữa núi rừng. Mời mọi người đi theo với mình xem cái nhà hàng đấy ra làm sao, liệu nó có tồn tại sau cái đợt dịch Covid không nhá. Bởi vì nhà hàng này do một người nước ngoài phối hợp với người dân địa phương để mở. Còn mình thì rất tò mò xem nó như thế nào. Mỗi tội là cái đường đi từ Phong Nha, tính từ thị trấn mà mình đang ở cho đến cái nơi kia đi cũng phải mất khoảng độ 30 phút đấy, nếu không lạc đường. Còn bây giờ thì mời mọi người ngắm cảnh đồng lúa xanh bát ngát ở Quảng Bình nhá. Một trong những điều mình rất là thích khi đi ra ngoại thành hoặc đến các cái vùng xa trung tâm thành phố, đấy là được ngửi mùi lúa, nhất là khi lúa sắp chín. Hương lúa có thể xông thẳng vào mũi của những du khách lái xe vu vơ phiêu lưu như tụi mình. Còn giờ thì chúc mọi người có những giây phút vui vẻ khi xem video của mình nhá. Sau một hồi đi lạc đã tìm thấy được cái gọi là Moi Moi restaurant ở con đường vào sau nó lại gian nan và hiểm trở này. Đường đến miếng ăn nó nhọc nhằn quá. The leader of the restaurant in this area like that. You see that some foreigner go back from here. Yeah, but there's other things back here, dude. Bây giờ mà không có cái gì ăn là thôi đấy, buồn hẳn đấy. Hy vọng là nhà hàng người ta vẫn mở. Nhìn đi vào gọi là chỉ hoa có gáy này. Wow, they raise the bee. Ở đây là đi qua đúng cái nơi người ta nuôi ong này. Hy vọng là có cái ăn. Wow. Cảnh đây thì đẹp thật đấy. You think this is right? Yeah, it's Moi Moi this. But wait. You should ask them. Một câu chuyện rất là vui là cái Moi Moi restaurant đấy thì mấy năm trước còn mở, bây giờ thì các bạn biết là đến đây là chỉ còn cái farm, đó là những trang trại ong thôi. Chicken Eco Farm, Moi Moi restaurant. Yeah. Bây giờ they didn't survive after Covid. Can you buy land here? Yeah, foreigners, it's a little more difficult. Rồi bây giờ tìm chỗ khác mà ăn thôi, đói ghê ra. Ở đây mình nhìn thấy người ta cũng trồng ít cây hồ tiêu này, nó không được xanh tốt như là ở Phú Quốc. Đây này, cây hồ tiêu này. Chất lượng hồ tiêu ở đây thì mình để các người dân bản địa người ta dùng thôi, chứ không dùng để xuất khẩu gì cả. Không biết ông này đi đúng đường không đây? Hy vọng là đi đúng đường. Vậy thôi, mặc dù không tìm được cái chỗ ăn, nhưng mà đi cảnh và chỗ đấy đẹp lắm, rất bình yên. Đặc biệt là đi vào lúc này đang mùa lúa đang chín. I think they have the table, maybe they still some gas to pass here. Bé ơi, ở đây có bán đồ uống không? Thế có bán đồ ăn không? Không bán đồ ăn nữa à? They just only sell some very simple stuff like drink, not. Đi qua bến Cầu Treo đi xuống có cái quán. Thế à? À thế à? Oh, we crossed the bridge. There's another resto house nearby. We can seeking some food over there. They sell some rice, some chicken over there. Thế ở đây mà mình muốn đi về Phong Nha có đường đi không? Hay là phải đi lộn lại hả con? Đi sang bến nữa đi xuống. Rồi, ok. Let's go. Keep going this road, they will lead to another restaurant house. They used to be but they didn't survive also. Đi lại đi qua con cầu dây văng. Wow. Lâu rồi lại đi qua cầu dây văng kiểu này, khá là thú vị. Here. Some foreigner here. Okay, at least we have some Bồng Lai restaurant house. Okay, maybe they moved back here. Oh, finally. Go up here. Which way? This way? Yeah. Tìm được cái chỗ ăn mà cảm giác như là đi tìm vàng này. Là một chuyến đi
thú vị và đầy trắc trở. Nhiều khi tìm kiếm trên mạng cũng phải gọi điện trước, nếu mà có thể gọi được thì gọi nhé. Nhưng mà ở đây gọi đến mà không được thì chứng tỏ là phá sản rồi và dọn đi nơi khác. Hoặc là theo mình đoán thì từ cái chỗ Hanoi mai kia không có khách thì người ta chuyển lên trên đằng này. Nên họ chủ biết ngay mà. Might be right. I never looked at one of those. I don't think I've ever drunk one. Maybe once. Here 100% nature. No, nothing, no sugar added. You like? I do like. Yes. Yeah, it's very good. Thế là sau một hồi đi vòng vo Tam Quốc cuối cùng cũng quay về đây để ăn. Thất bại trong việc tìm kiếm. I ordered some two bowl of the bún thịt nướng rice noodle with grilled pork. Okay. We will share three because I don't think we eat too much. And one rice noodle we share. Okay. Okay, good. And then we'll go get barbecue later. Yeah. And we'll go and eat later. I don't want to feed you too much because otherwise we fill up. I'm trying to get better by the. Okay, you can start. Pick up the sharing. Usually we mix it together before eating. Okay. And here, under there a lot of vegetable. We should make before we share. But a lot of noodle. I have never eat this kind of noodle in the center. I have compared. I try it with you. This meal come from the southern, but they have another version, more ingredient than here. Okay, now you can pick up the food. I know that the bowl here is quite big, that's why I should order two, not three, because it's very big meal for three of us. Really good. Đó. Nhưng mà không ăn gà eco đâu, mà đây là ăn thịt nướng. Đây là phiên bản ở Pham Thuy Nga. Yeah, good. The meat is good. Các bạn biết thời điểm chúng mình ăn trưa là lúc mấy giờ không? Đấy là lúc hơn 2:30 chiều. Bởi vì sau khi đi lạc lòng vòng ở trong cái khu trang trại gà với cả nuôi ong kia thì tụi mình còn cố đi tìm thêm một nơi để ăn ở gần đó, nhưng mà cuối cùng nơi đấy chả có cái gì để ăn. Dân ở đấy sống rất là thưa thớt, hiếm hoi lắm mình mới gặp một cái người đi trên đường, cho nên là cuối cùng tụi mình lại phải quay về cái nhà hàng mà tối hôm trước ăn. Lúc này là đói lắm rồi nhưng mà cũng chỉ order 2 bát bún thôi, để tối còn dắt nhau đi ăn gì đó nữa. Nhưng mà phải công nhận nhá, đồ ăn ở đây tuy không nhiều nhà hàng, không có nhiều lựa chọn, nhưng cái quán mà mình chọn đây thì rất ổn áp. Giờ thì chúc mọi người ăn ngon miệng nha. It's pork ribs. Pork. Ribs? It's no rib. It's the pork meat. So pork rib you usually use for the like barbecue. Yeah, then we have the bones. Okay, I'm stuff you can eat it. Đây món ăn trưa muộn thứ hai, đấy là bánh tráng trộn ở đây. Mình muốn gọi cho các anh ăn thử cho biết hương vị thế nào. Đó là từ bánh đa, thịt bò với cả lạc với xoài nữa. Not bad. Pick up the bowl. Hương vị cũng ngọt, nó sắc thì chua. They made from rice paper, peanut, dry beef, and maybe some sauce. They can add some a little mango here. What do you think? Good. Taste is good. The texture is different. Yeah. Very chewy. Imagine that the rice paper yesterday you for the bánh xèo. Now they cutting and make it a little softer. Marinate with other things become a salad. Yeah. Yeah, it's like little strips of dried rice paper. Đúng này hai ông ăn được. Hello mọi người. Mọi người có nghe thấy tiếng mưa rơi không tại cái homestay của mình không? Bọn mình định đi ra ngoài ăn nhưng mà tình hình mưa tầm tã thế này. Mà hôm nay là ngày 29 tháng 4, vẫn đang là buổi tối. Thế là tụi mình quay xe ở phút chót là đi ngồi ăn lẩu gà tại homestay luôn. Chị cầm cái máy quay em cái. Quay mà đáng chi có biệt mốt. Ở đây chị cứ nhìn cái màn hình cái mặt em ở trong đấy là được rồi. Ngồi ăn lẩu gà ở đây cho nó ấm cúng nữa, phải đi trong xa. Nãy vừa mượn là cái ô của ông khách phòng bên. Trở lại cái bàn lẩu của mình. Ok, how do you see? Đây cái nồi lẩu của nhà mình đây. Con gà này ăn nguyên một con. Wow, we have to wait a little bit and then put the chicken inside. It'll take a while to cook the chicken. Yeah, we need to try. It's the first time you eat the hot pot? Maybe, yeah. Maybe? Maybe you eat somewhere else, another version. It's really like ubiquitous throughout Asia. Yeah, yeah. The Korean, I had a kind of Korean, Mongolian around. Yeah, I mean China. It's funny, like here in Vietnam, they say it's Chinese.
Ok, mình sẽ phụ Or trách cái vụ Thai. gọi là bỏ But nhúng đồ lẩu you know, để it's cho just hai anh like ăn soup. cho nó It's nhanh. like- You like the chili? They put make already the hot chili sauce. The version hot sauce here is different in Hanoi. Hanoi we use another spicy, but here they just use fish sauce and chili. Wow! I never eat that kind of hot sauce. They use a special one leaf I never eat in my life. Okay. Let me check what is that. It looks like tomatoes. Yeah, and tomato. and some herbs. And, you know, This herb we call giang. I don't know what kind it is, but in the south center they eat a lot. It's sour. It's sour leaf. Okay, we have to wait. so you wait for it to boil, then you put the stuff in. Usually, like with beef, it's like thinly sliced, so it cooks very fast in the boiling liquid. Chicken, I'm not so sure about. I don't know how that's gonna work. Oh, it's quick, don't worry. I plan to order the seafood hot pot, but tomorrow we come back to the Dong Hoi. Yeah. We're gonna eat hot seafood over there, so I cancel that idea. Seafood here. I mean, you can get it fresh, but it's got to be more expensive. Yeah, so I will wait until in Dong Hoi. I think they raise chicken around here. The price more reasonable. But not reasonable in the homestay because it's like the one of service of the homestay. Okay, are you hungry? Are you sure? Do you want some peanuts? No. Right. Yeah. Why waiting for the chicken? Here is non-vegetable dish. It's done. If you add on, we can order one more. But maybe they charge you, maybe not. Normally they, for the vegetable, they will charge you a bit. I don't know. I forget where it was. It was somewhere in central Vietnam, and they had eggs, whole eggs that they put in the hot pot. And you know, so you get like a boiled egg along with everything else. It's normally we like to duck egg, a duck stew, hot sauce. Make These are just regular chicken eggs. chicken egg. Yeah. Well, we really change it to regular egg. Regular chicken eggs, whole eggs in the shell, boiled in the hot pot. And this table is quite high. Em ơi, cho chị mời một cái bát nữa được không? Sau khi cho thức ăn vào nó đang bốc khói nghi ngút thế này đây, đang đợi nó chín. Bụng thì đang đói rồi. Buổi chiều ăn có một chút xíu đồ ăn nhẹ thôi, giờ này là lại bụng kéo gọi. Trời mưa thì mặc trời mưa, dù cho mưa rông, sấm chớp có giật đùng đùng ngoài hiên thì chúng mình vẫn đang thưởng thức nồi lẩu thơm ngon một cách rất trọn vẹn và ấm cúng nữa. Nhân tiện, lẩu không phải là món ăn truyền thống của người Việt đâu nhé. Đây là một món ăn du nhập vào nhưng nó đã bị hòa tan bởi văn hóa Việt Nam, một nền văn hóa thân thiện, yêu hòa bình và luôn hiếu khách. Nếu đến Việt Nam thì các du khách quốc tế cũng đừng bỏ qua những món ăn thú vị này để hiểu hơn về văn hóa Việt nhé. The chicken maybe cook. Chicken. No, I think I'm gonna wait a little while on the chicken. Mình có đậu phụ không em? Dạ có. Cho chị một đĩa đậu phụ với. I have a tofu. Okay, add some tofu is better. Yeah, it Yeah. was. Okay, mình doing make the camping? barbecue. Ở đây để gọn đây này. Không phải đi đâu rồi cho nó mệt. Cái đầu đũa mà gạt không? Well, and here, like barbecue tends to be Asian style grilling, which is like the pieces are all very thinly sliced and small, and they cook. And so it's kind of like hot pot, except it's dry and over coals. But you're cooking right at your table, and as soon as they're cooked, they're off the grill and on a plate or into people. Hiếm khi mà mình đi chơi mà mình gặp mưa. Nhưng mà từ hồi mà đi với anh Larry là vài phát mình gặp mưa rồi. Hy vọng mấy ngày tới là sẽ không mưa để đi chơi không có vấn đề gì hết. Bởi ánh sáng buổi tối cộng với mưa nó làm cho cái ảnh quay nó rất là đặc biệt rồi. Và mình tạm dừng video ở đây nhé. Mọi người ăn ngon miệng. Hẹn mọi người vào sáng mai. Of cooking.